Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 130, sau khi Lôi Thần bị dã nhân một đao lấy mạng, thì ở nơi khác, Phong Luân cũng đã tới gặp La Phong để chiến một trận. Cũng trong lúc đó, ở tại nơi khác, Hồng cùng Na Bỉ Ni vẫn đang cùng nhau chiến đấu vô cùng ác liệt. Giữa không trung, hai người liên tục va chạm. Khoảnh khắc mỗi lần hai người đánh vào, kinh khí lại không ngừng lan ra, tiếng len keng va chạm cũng ầm ầm vang lên. Có thể nói, đao pháp của Na Bỉ Ni là vô cùng ảo diệu. Thế nhưng, Hồng nhờ có lĩnh vực cũng không thua kém đối thủ chút nào. Cứ thế, hai người chiến với nhau bất phân thắng bại, cuộc chiến kéo dài tận đến phút chót, hai người vẫn không ai hơn ai. Trở lại với La Phong, lúc này đối mặt với Phong Luân, anh ấy vẫn không có chút nào sợ hãi. Thế, Phong Luân liếm nhẹ môi nói: "La Phong, ta đang muốn xem bộ dáng đáng yêu của ngươi lúc bị băm vằm, không biết sẽ như thế nào nhỉ?" Nghe vậy, La Phong đáp lại nói: "Được, vậy thì chúng ta dùng toàn lực đi." Dứt lời, sau vài lời võng mồm, hai người đã lập tức lao vào nhau mà chiến. Rất nhanh, trong tay La Phong, binh khí niệm lực đã lao về phía đối thủ. Thế nhưng ở phía bên kia, hai thanh Tàn Nguyệt Luân trong tay của Phong Luân lại vô cùng biến ảo, chỉ thoáng chốc, nó đã như vụ bão lao về phía La Phong. Sau một hồi chiến đấu, La Phong chỉ có thể thốt lên nói: "Đây là cao thủ mạnh nhất mà mình gặp từ lúc trận chiến bắt đầu tới giờ. Nhưng nếu thua cô ta, mình sẽ bị loại khỏi cuộc chiến này, ta không thể thua được." Vừa nghĩ, La Phong vừa dùng ra toàn bộ những gì mình có để cùng Phong Luân chiến đấu. Thế nhưng, Phong Luân vẫn rất mạnh. Ở bên ngoài, mọi người theo dõi La Phong chiến đấu thì vô cùng hồi hộp, nhất là gia đình anh ấy. Giờ khắc này, mọi người chỉ biết nín thở chờ đợi. Ngay cả Ba Tháp cùng với lão trí năng, hai người cũng hồi hộp không kém. Trong phòng con trai La Phong, ba người nô lệ của La Phong cũng vậy. Giờ khắc này, tất cả đều đang hồi hộp theo dõi La Phong chiến đấu. Trong số họ, có một người lẩm bẩm nói: "La Phong, cậu sẽ nổi danh từ trận chiến này hay là bỏ mạng ở đây?" Dứt lời, ánh mắt của những người đang theo dõi liền ánh lên một tia sáng. Trong số những người theo dõi La Phong có cả Nặc Lam Sơn cùng bố Lạc Lâm. Tuy vậy, thấy La Phong rơi vào thế yếu, bọn họ lại cười thầm trong lòng. Còn La Phong hiện tại, đối diện với Tàn Nguyệt Luân, anh ấy thậm chí dùng ra cả độ tiên toa vẫn bị Tàn Nguyệt Luân phá nát. Đến lúc này, Phong Luân lại khẽ cười rồi liếm môi nói: "Cao thủ thế này, đáng tiếc lại không phục vụ cho chúng ta." Dứt lời, Tàn Nguyệt Luân trong tay xoay tròn, Phong Luân liền lao về phía trước và bắt đầu công kích ngày càng mãnh liệt. Trong một đòn mạnh mẽ, Phong Luân đã liền đánh bay La Phong, khiến cơ thể anh ấy đập mạnh xuống mặt đất. Đến đây, La Phong bàn tay đột nhiên biến đổi. Sau đó, thanh âm anh ấy vang lên nói: "Ta rất vui vì gặp được cao thủ khiến ta phải sử dụng diễn thần binh." Dứt lời, trong tay La Phong, diễn thần binh cũng liền xuất hiện, không gian theo đó cũng xuất hiện những vết rách. Thấy vậy, Phong Luân giật mình nói: "Ngươi có thể sử dụng diễn thần binh sao? Vậy thì ta muốn xem diễn thần binh trong truyền thuyết mạnh tới đâu." Dứt lời, Tàn Nguyệt Luân liền phóng về phía trước cùng những thanh đao mỏng manh và sắc nhọn từ diễn thần binh của La Phong va chạm. Đến cuối cùng, trong một đòn toàn lực tung ra, hai thanh Tàn Nguyệt Luân của Phong Luân đã bị những thanh đao mỏng manh của La Phong phá nát. Trong tích tắc ngắn ngủi sau đó, những thanh đao mỏng manh kia đã phóng về phía Phong Luân trước ánh mắt kinh ngạc của cô ta. Giờ khắc này, Phong Luân chỉ có thể thốt lên nói: "La Phong, ta thi triển sai rồi, lần sau ta nhất định có thể thắng, nhất định có thể thắng." Nghe vậy, La Phong chỉ cười rồi đáp: "Trận đấu tiếp theo, cô tốt nhất cầu nguyện đừng để ta gặp lại." Dứt lời, La Phong liền dùng thanh đao mỏng manh kia kết liễu đối thủ. Cứ như vậy, anh ấy đã đánh bại được Phong Luân. Ở tại bên ngoài, chứng kiến La Phong vừa đánh bại đối thủ, không ít người tỏ ra kinh ngạc. Ngay cả những vị cường giả, họ cũng nhìn La Phong với dáng vẻ đầy hứng thú. Còn La Phong, sau khi lấy mạng Phong Luân, anh ấy nhìn qua điểm số của mình thì thấy trên màn hình vị trí của mình hiện tại đã là 51. Suy nghĩ một hồi, ngay sau đó, anh ấy liền phóng người đi và hướng về thành phố khác và bắt đầu ngồi tĩnh tọa chuẩn bị cho cuộc chiến tiếp theo. Cũng trong lúc đó, Hồng và Na Bỉ Ni sau khi giao chiến đến khi hết giờ vẫn bất phân thắng bại. Kết quả cuối cùng, Hồng xếp ở vị trí 999, một vị trí đủ để vượt qua vòng đầu tiên. Còn Lôi Thần, sau khi bị đưa trở lại, anh ấy thầm than nói: "Tên kia mạnh tới mức đến giờ mình vẫn chưa hết ám ảnh." Nói xong, Lôi Thần thở dài rồi lại theo dõi La Phong cùng Hồng chuẩn bị chiến đấu ở vòng thứ 2. Đến đây thì hết tập 131 thôn phệ tinh không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.